trở lại với kênh YouTube của Hạnh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của tôi. Và lần đầu tiên tôi xin cảm ơn 6.000 người đã đăng ký kênh YouTube này của Hạnh. Và hôm nay là nhân dịp này trở lại, tôi sẽ làm một video rất là thú vị cho các bạn xem. Đó chính là đổ 500 chiếc đinh vào chiếc lốp size của tôi nhé. Thì hiện tại bây giờ tôi đang có mặt ở một bãi cát rất là rộng ở huyện Thành Phố các bạn nhé. Để thực hiện clip ngày hôm nay tôi đã phải chế tác cái lốp xe này mất hẳn một ngày rồi. Xung quanh nó rất là nhiều đinh. Shoppers better took those risks. Cold blood in my fists, we fire starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks. Okay, let's go. Rise. A couple million now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion. Rise up, rise up. We are the apocalypse, and a path that keeps us floating. As we fly above the stars, the light won't scare us falling. So rise up. I'm too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing. They ain't never gonna stop us. Fly by them like choppers. Better took those risks. Cold blood in my fists, we fire starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks. Rise. Sau lúc ghi nó xẹp hết lốp rồi các bạn ạ. Bây giờ gì đây này, tính thật cát là cát thôi. Đó, xẹp hết lốp rồi. Đây là lốp bị xì hơi rồi. Căn bản là đi khi mình đi cái lốp này sẽ ép ra nó sẽ bị hở các bạn. Nó là lốp không xăm thôi, củ đi là vẫn bị hở đấy. Mỗi lốp một tẹo là sau hết cái bánh này nó sẽ sạch. Đẹp nhé bố. Này phải bơm tiếp. Mệt quá các bạn ơi. Wow, các bạn nhìn này. Sau một hồi đi nhìn này. Trời ơi, dính đất đá rồi là lá keo lá kia. Thật là kinh khủng. Cái lốp này không có mấy ít hơi rồi các bạn ạ. Từ khi nó đi bây giờ nó cứ bị láng này, không thể đi được nữa. Nhưng mà nhìn nó rất là khiếp. Tởm thật. Đi tung cát này các bạn ạ. Nhìn có vành này. Cái vành này màu cam, cái xe này màu cam rất là hợp luôn, đi trông rất là hợp xe. Đấy.
Ok, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình. Nếu các bạn cảm thấy video hay thú vị thì nhớ để lại một like và một subscribe ủng hộ kênh nha. Xin chào và hẹn gặp lại.